Hello chào các bạn trở lại với channel của mình nhé. Hôm nay mình sẽ làm cái món là xin xẻ xào lá chanh nhé. Ui, bày ra hết. Mình nói kiếm mồi không khó đấy. Đấy. Trước mình làm video đi 7 chim rồi. Hôm nay mình sẽ làm video chim xào lá chanh. Không cắt tiết à? Đã cắt tiết làm gì cho nó mệt, mặt lắm đi. Trời ơi. Tiết làm tiết canh. Ngồi uống rượu. Nhưng mà cần nước mốt chim thế này được rồi còn cũng rất là được. Đâu mặt phá này biết không. Bay ra đi, sổ bay ra đi. Ra được vị trí tại thật đi.
mình làm xong rồi, bắt đầu thui. Đây đây. Đổ ra. Rồi. Chạy đó đấy. Lấy. Đập em cái gì? Thui mà thơm rồi. Thui xong là ăn luôn. Thổ dân chơi thui xong ăn có thổ dân. Wow. Ngon. Giá vị đã đâm ướp trước đấy nha các bạn. Bạn thấy hấp dẫn không?
cất nhé. Nhức xương quá ngon. Được. Quá tuyệt vời. Các bạn hãy like và chia sẻ cho kênh săn bắt ẩm thực của mình nhé. Mình sắp tới mình sẽ làm một cái video vào rừng bắn gà rừng nước. Được. Ăn của con hai anh em mình bắt